Là một con người bình thường, tôi vô tình té từ cây xuống. Sau đó tôi được chuyển sinh sang một thế giới khác. Trong thế giới này tôi đã bị ép trở thành một thợ săn mang trong mình hệ thống. Mà cái hệ thống chó điên này hàng ngày nó bắt mình hít đất, gập bụng, squat và chạy 10 cây số muốn lòi xịt luôn để mạnh lên. Thế giới này còn những cánh cổng. Trong những cánh cổng đó là một hầm ngục vô cùng to lớn để mình chinh phục và thăng cấp, đụng độ với những con boss mang trong mình sức mạnh biến thái có thể làm gỏi mình ngay bất cứ lúc nào. Và mình với vai trò là nhân vật chính trong thế giới này, mình cần phải đánh bại hết những con boss có trong đây. Mời các bạn đón xem mình có hoàn thành được nhiệm vụ này không. Còn bây giờ chúng ta hãy đến với thế giới solo leveling thôi nào. Vừa vào thế giới, xuất hiện trước mặt mình có ngay một cái hậu quán bạch hổ và có một cái tòa tháp gì đó khá cao. Mình cũng không vội vào mà kiểm tra đồ trong người trước. Trong người mình có một sợi dây chuyền cộng 1.5 tấn công và một chiếc nhẫn bị nguyền rủa. Nhanh chóng trang bị sợi dây chuyền vào và bắt đầu nhận hết phần thưởng nhiệm vụ cho. Tổng cộng nhận được một đá mana cấp E, một miếng triệu hồi bóng Eric và 3 quả táo vàng phù phép. Sử dụng bóng Eric mình hoàn thành thành tựu trích xuất bóng tối và lưu trữ bóng level 1. Mọi thứ xong xuôi hết, mình chạy vào hội quán, đi xung quanh lục những cái rương. Đây là một hội quán cấp S nên đồ trong rương cho mình khá là phong phú, có đá mana từ cấp C đến cấp S. Mình cũng không ngại ngùng gì sử dụng hết đá mana trước mặt chủ hội quán luôn. Ông ta cũng không có keo kiệt gì, đưa ra cho mình một lời mời. Nếu đủ cấp 25 thì quay lại đây, mình có thể vào hội quán của ông ta. Mình tiếp tục đi xung quanh hội quán để chôm đồ tiếp. Ở đây mình lấy ở trên kệ một chiếc áo của Choi Yong In và một ít trang bị bằng sắt với vàng. Trong đây vũ khí cũng được chia từ ganh D đến ganh S. Mình may mắn nhận được một cây kiếm ganh S trong rương đồ của hội quán. Mình cũng cần phải hoàn thành những nhiệm vụ hàng ngày như hít đất, gập bụng, squat và chạy đủ 10 cây số. Nếu mình hoàn thành tốt thì sẽ có 3 lựa chọn phần thưởng. Đầu tiên, mình sẽ nhận được một hộp chiến lợi phẩm. Trong đây mình sẽ có cơ hội nhận được chìa khóa đi xuống ga tàu điện. Phần thưởng thứ hai là phục hồi hoàn toàn và cái cuối cùng là nhận được 10 điểm kỹ năng. Chạy đi tìm cổng cho đến tối thì mình cũng thấy một cái. Trong hầm ngục này mình phải đánh bại những con goblin để có thể tiến sâu hơn vào trong. Trên đường đi mình cũng thu thập thêm lính bóng tối để xíu nữa gặp con boss trong hầm ngục thì có cái để đối phó với nó. Mình không cần tốn quá nhiều sức để đánh bại con boss Goblin King này. Và trong đây mình có tổng cộng 9 con boss để tiêu diệt. Và phần thưởng của con Goblin King này là 2 đá mana cấp S và một cây kiếm Solar Diamond với sức tấn công là 30. Còn cái kiếm mà các bạn thấy bên tay trái mình là bỏ tiền ra vào cửa hàng để mua, tốn hết 3.400 tiền của mình á. Chinh phục xong hầm ngục, mình liền đi ra ngoài thì xuất hiện thêm một cánh cổng kế bên đó nữa. Hầm ngục này là của con boss Ancient Golem với 2 món vũ khí sát thương cao trong tay. Mình cũng nhanh chóng dọn dẹp hết tụi Goblin và mấy con Golem đá trong đây. Khi gặp được chủ hầm ngục, mình chịu hồi hết lính bóng tối ra và bắt đầu lao vào con boss. Con boss này cũng quá dễ dàng, không làm khó được mình với 2 món vũ khí mạnh trong tay. Sau khi ra ngoài, mình bật bảng hệ thống lên và bắt đầu phân bố đều số điểm nhận được. Những điểm này mình cộng nó khá là đều nhau vì mình muốn nhân vật của mình mạnh một cách toàn diện. Mấy ngày sau, mình có vào thêm 2 cánh cổng nữa nhưng mà nó y chang với cánh cổng đầu tiên, toàn là tụi Goblin với Goblin King, không có gì mới lạ. Cho đến cánh cổng thứ 3 thì đã xuất hiện một con boss khác, đó là Gem Golem. Trong cánh cổng này có thêm những sinh vật mới như là những con sói nanh thép và kỵ sĩ bất tử với cấp độ gần như là gấp đôi mình. Hầm ngục này nó cũng khá rộng nên mình phải tốn một ít thời gian để đi tới con boss. Gặp được chủ hầm ngục, mình chịu hồi lính bóng tối ra và bắt đầu đại chiến. Mình cứ tưởng nó sẽ yếu như 2 con boss trước nhưng suy nghĩ này đã mém hại chết mình. Nó chỉ cần 2 đến 3 chiêu thôi là có thể đưa cây máu của mình vào ngưỡng máu tử. Nhờ sự hỗ trợ của 2 quả táo vàng phù phép thì cuối cùng mình cũng đã đánh bại được nó. Phần thưởng lần này của mình vẫn là 2 đá mana cấp S và một thanh kiếm Chloronium tặng 31 sức tấn công. Mình tiếp tục bật bảng hơi khống lên, nâng đều các điểm chỉ số và đi vào hầm ngục tiếp theo. Trong hầm ngục này là của tụi sinh vật đột biến, tụi nó có trang trí 2 vật mẫu là Enderman với zombie hai bên, cũng khá là có thẩm mỹ đó. Và theo mình thấy đây là một hầm ngục cấp A, tụi nó đánh mình một phát thôi mà mất gần 10 máu và cấp độ của mấy con đó nó cũng cao nữa. Nhưng với cái độ liều của mình thì mình chịu hồi mấy em đợi ra, vả nó tới tấp luôn. Chủ hầm ngục này là một con golem tương lai có cấp độ 68, gần như là gấp 3 mình luôn. Nhưng mà mình có một đống đàn em bao quanh đánh nó thì không chột cũng què.
Sau một hồi giằng co qua lại với đám đàn em của mình thì cuối cùng nó cũng đã bại. Khi ra khỏi hầm ngục, mình liền tậu cho mình một món vũ khí mới coi như là ăn mừng. Theo như mô tả thì cây dao găm này có tác dụng khi mình giữ chuột phải mà bị người khác tấn công thì mình sẽ dịch chuyển ra sau lưng người đó mà không bị dính sát thương. Mình thấy cũng khá là ok. Mình tính tiếp tục đi vào hầm ngục, nhưng mà trong lúc đang tìm kiếm cánh cổng thì xuất hiện một con tàu bay khá bự ở trên đầu, đi lại gần và đào cho mình một ít cát, sau đó bắt bài lóc lên trên con tàu bay. Vào trong con tàu, mình nhanh chóng triệu hồi những lính bóng tối còn lại cùng mình đánh chiếm nơi này. Tốn một xíu thời gian, mình cũng đã tiêu diệt và gom hết những món đồ có trong đây. Quay trở lại dưới mặt đất, mình tiếp tục tìm những cánh cổng để khám phá, nhưng mà chỉ gặp những cánh cổng cũ thôi, chưa xuất hiện được một cái nào mới. Cho đến cánh cổng sau thì cuối cùng cũng đã xuất hiện một cánh cổng mình chưa khám phá. Trong hầm ngục này là chỗ ở của con nhện khổng lồ. Với sức mạnh hiện giờ của mình, những hầm ngục cấp thấp như thế này thì nó quá là dễ dàng với mình rồi. Chinh phục xong hầm ngục thì cũng đã qua ngày mới, nên mình bắt đầu nhiệm vụ hàng ngày của hệ khống luôn. Xong nhiệm vụ, mình chạy xung quanh khám phá thêm những khu vực mới. Mình vô tình thấy được hội quán của anh Càm Nhọn Sun Jinwo, nói chuyện với anh ta, xong rồi mình vào hội quán của anh ta luôn. Khi tham gia vào hội quán, mình được tăng 200% kinh nghiệm và được tăng thêm tốc độ chạy nữa. Mình cũng chém thử anh ta nhưng mà anh ta biến mất tiêu luôn rồi. Cứ tưởng là sẽ có một trận đại chiến nổ ra chứ. Nhiệm vụ hàng ngày lần trước mình chưa nhận, nên mình chọn nhận hộp quà thì nó cho mình một cái chìa khóa ga tàu điện dưới lòng đất. Muốn sử dụng được cái chìa khóa này, mình cần phải tìm thấy căn hầm để dẫn xuống dưới. Chạy một đoạn thật xa vào khu gần thì mình cũng đã tìm được căn hầm đó. Mình sử dụng chiếc chìa khóa, nó liền đưa mình xuống dưới hầm. Những con quái vật trong đây chỉ toàn là tụi Goblin với mấy con sói nanh thép nên cũng không tạo ra uy hiếp gì cho mình. Tiến sâu xuống dưới nữa, mình thấy được sự hiện diện của chủ căn hầm này là một con mãng xà Kasaka với cấp độ là 26. Nếu lúc trước mình tiến vào căn hầm này thì sẽ có phần e ngại với nó, nhưng bây giờ mình đã ở một cương vị hoàn toàn mới rồi. Đánh bại nó xong, mình nhận được thêm một cái chìa khóa để dẫn đến một hầm ngục khác và một con dao găm Kasaka Venom có hiệu ứng độc và tê liệt. Quay lại lên trên, mình nhận hết nhiệm vụ đã hoàn thành. Lần này mình nhận được một cây kiếm Bloodstone với 71 sức tấn công và một cây Orichacum cũng 71 sức tấn công. Mình dọn dẹp lại hành trang cho sạch sẽ và sử dụng chiếc chìa khóa đã nhận. Nó mở ra cho mình một cánh cổng và trong cánh cổng này có rất nhiều hiệp sĩ bất tử. Mình nhanh chóng tiến thẳng vào để dọn dẹp hết tụi nó. Sau khi dọn dẹp xong, mình tiến sâu vào trong. Qua khe đá, đập vào mắt mình là một hiệp sĩ toàn thân đổ máu, mang trên tay một cây trường kiếm, không ai khác đó là Iric, một chỉ huy quân đoàn bóng tối của mình. Với sức chiến đấu vượt bậc của mình thì mình cũng đã làm gỏi được nó. Sau khi hạ gục Iric, xuất hiện xung quanh mình rất nhiều những cánh cổng nhỏ, và trong những cánh cổng đó đi ra rất nhiều những hiệp sĩ bất tử. Nhiệm vụ của mình là phải cầm cự cho đến khi những cánh cổng nó đóng lại. Sau khi những cánh cổng đó đóng lại, có một âm thanh vang lên trong tai mình và mình đã bắt đầu thăng cấp lên thành vua bóng tối. Đi ra khỏi hầm ngục, trời cũng bắt đầu đã tối đi nên mình đã ngủ một giấc.
Khi mở mắt ra, xuất hiện trước mặt mình xung quanh toàn là cát. Tới đây mình mới nhớ ra là hôm nay mình chưa hoàn thành nhiệm vụ hàng ngày của hệ thống nên đã bị hệ thống phạt. Trong lúc đang hoang mang, bỗng nhiên có một con rết tấn công mình cũng nhanh chóng hạ gục nó và chờ đợi những đợt quái khác ập đến. Nhưng mà đâu ngờ trong suốt 100 giây còn lại không xuất hiện thêm một con quái nào khác. Như vậy là mình đã hoàn thành chịu phạt một cách đơn giản. Quay lại ra ngoài, mình tự thưởng cho mình một hộp quà đặc biệt. Mở ra mình được 3 lựa chọn. Cái đầu tiên là cặp dao găm Kamis, chất liệu được làm từ nanh của một con rồng. Một quái vật đến thợ săn cấp quốc gia còn phải kiêng dè. Cái thứ hai, một cây kiếm dài của quỷ vương có thể nuốt chửng linh hồn của người sử dụng thanh kiếm này. Và cái cuối cùng, dao găm của quỷ vương, một cặp dao găm được làm từ sừng của một con quỷ đã chết. Mình chọn ngay cặp dao Kamis vì đơn giản là nó đẹp và ngầu nên mình đã chọn nó. Mình tiến ngay vào hầm ngục gần đó để chinh phục. Những hầm ngục tiếp theo cũng toàn là những cái mình đã đi rồi. Nhưng đến một ngày, mình đã chạm trán với cánh cổng đỏ đầu tiên. Trong đây, mọi thứ xung quanh toàn là tuyết và có thêm mấy bộ lạc khác trong đây. Mình cùng lính bóng tối dọn dẹp sạch sẽ hết những bộ lạc gần đó. Sau một hồi dọn dẹp, mình đã chạm trán với Baruka, một con yêu tinh mang trong mình sức mạnh ngang với thợ săn cấp A. Đây cũng là đối thủ mạnh nhất mà mình từng gặp khi đạt đến cấp độ cao như thế này. Sau một hồi giao đấu kịch liệt, mình cũng đã thắng. Đi ra ngoài và nhận phần thưởng, mình nhận được một cây kiếm Unobtainium với sức tấn công lên đến 203. Những ngày tiếp theo, mình chạy đi tìm hiệp hội thợ săn để đánh giá lại năng lực của mình. Lúc này, mình rất tự tin vào bản thân sẽ đạt được cấp cao vì mình đã đánh bại rất nhiều con boss mạnh mẽ khác. Nhưng mà lúc đánh giá xong, mình muốn tụt huyết áp luôn. Mình chỉ được ganh đê thôi, không thể nào tin được luôn á. Không chấp nhận với kết quả như vậy, mình lại đánh giá lại thêm một lần nữa thì nó vẫn là cấp D. Ai thấu nỗi đau này. Trong thời gian đó, mình cũng đi tìm rất nhiều những cánh cổng khác để đánh boss, nhưng mà tìm hoài nó không ra cái nào khác hết. Lúc mình mới vào cổng đỏ, cấp mình mới 60 mà bây giờ cấp mình 83 rồi mà vẫn chưa tìm được cánh cổng nào khác. Nên mình sẽ lấy 3 quả trứng của 3 con boss còn lại ra để đánh cho các bạn xem. Con đầu tiên mình đánh là vua kiến. Với số lượng lính bóng tối áp đảo thì mình đã chiến thắng nó. Trích xuất luôn bóng của vua kiến thì mình đã có thêm được một thuộc hạ mạnh mẽ nữa. Mình chưa vội đánh con boss tiếp theo vì lính bóng tối của mình khi chiến đấu với vua kiến đã chết gần hết rồi. Mình cần phải bổ sung thêm quân số. Bổ sung cho đến tận sáng thì quân số của mình tổng cộng có 44, tính luôn cả vua kiến và Eric. Với số lượng như thế này, mình nhanh chóng triệu hồi boss tượng chúa trong hầm ngục kép. Tuy máu của địch nhiều, nhưng với số lượng lính bóng tối áp đảo như vậy, mình đã nhẹ nhàng tiêu diệt được nó. Đến với con boss cuối cùng là Kamis, một con rồng bị lỗi hình ảnh. Mình cũng chả hiểu sao nó bị lỗi nữa. Đánh bại nó xong, mình đạt được cấp 94 và mọi người nhìn chỉ số của mình nè, trên 100 hết rồi. Vật phẩm nó rớt ra cũng bị lỗi luôn, mình cũng không biết cách sử dụng nữa. Như vậy là mình đã đánh bại hết những con boss có trong đây. Tuy nó chưa hoàn hảo cho lắm, mong các bạn thông cảm. Và nếu các bạn đã xem tới đây rồi thì các bạn hãy để lại cho mình một like và một subscribe để tạo thêm động lực cho mình ra những video tiếp theo. Và còn bây giờ thì bye bye các bạn.